The scan is simple, patient, like normal brain scan, but your machine, your detector is very big, so you can get whole brain for perfusion. Okay, so just bring the series. This series, we have many series because it's run at least 45 to 50 seconds. Scan. And you have this perfusion body. Mình có phần mềm CTM body mình sử dụng. You have it here already. It's easier to do that. Có ca mở ta. Sao nào tự mẫu? Thành ra nhất Sao nó lấy hình của nó nói hình nhá. Ngay kêu để mình lấy ca của mình. Demo case. được ca của mình. Permission. It's a revolution. Perfusion body. If you want to make a shortcut, you can just click here and bring that. Yes, it's easy. Nhờ ông làm cái reaction đó. This is done. Yes. The now rigid. Yeah. If you look here, before I close, moving. When you go to the software, rigid registration, Auto. Yeah, auto. Okay. So for cardiac perfusion, we will use this data to process, to analyze. Okay with this? Yeah. So if you want to save this one, Yes. then we will save, and then we go into the browser. Thank you. So you have two kind of perfusion. One is for stroke, the other one is for brain tumor. So there are difference between stroke and tumor. The difference is the calculation of the algorithm, the input, arterial input function. The artery phase is different. Why? Because Dạ rồi. Đây nó sự khác biệt của hai cái phần brain fog và brain tumor, cách tính là thuốc vào động áp khác. For stroke, okay, this is vessel artery, this is tissue, this is vein, artery, this is capillary or tissue. You have many small, and this is out. This is vein. Okay, in tissue, out, perfusion, right? So for stroke, okay, this is stroke. This is different. This is artery. This is vein. This is tissue plus probably tumor. Okay, so there are different. This is only tissue. The calculation for this, the algorithm, because of there is a tumor, you will have a blood brain barrier. Blood can go out to the tumor, so it's different. So probably what in and outside is different from here, because it supply the tumor first. So we will not use for stroke. We will use this one. Đối với u thì nó sẽ khác biệt cái cách tính máu của đối với nhu mô. Thì đối với sơ nặng thì nó sẽ đến với nhu mô và tính máu nhu mô thôi. Còn đối với u thì mình sẽ coi cả
Thì nói chung là cái cách tính của cái u và cái đột quỵ nó sẽ khác nhau. Về mọi người phải lựa chọn cho nó phù hợp để đánh giá phù hợp. Nghĩa là cái bệnh nhân mà anh chẳng đánh giá mà u thì anh không thể chọn để đánh giá thì nó không chính xác. So you choose this. So you have many faces, right? Mình sẽ có nhiều khi để đánh giá. You only need 5. Okay. In perfusion, we don't use small, thin. If we use thin, many data, probably 100, 200 image. So we don't want. 5 is okay. What important in perfusion is the temporal. The time is scanned. So it must be less than 3 seconds. One image must be 3 seconds maximum. More than 3 seconds, not accurate. Okay. So the protocol has been set. Your machine, the fastest rotation is 0.28, which is very fast, but we don't use that. We use 1 second is okay. Nghe nói về cái dữ liệu mình thu nhận á, thì chắc mình không cần có lát mỏng, mà mình chỉ cần có lát dài thôi. Vì lát mỏng mình cần có rất là nhiều dữ liệu. Chỉ cần cắt nhanh. Cái quan trọng ở đây là cái thời gian thu nhận, memory recognition đấy. Thì mình cần cái thời gian thu nhận nó dưới 3 giây thì nó là ok. Trên 3 giây thì nó sẽ không có nhận cho mình. Thì cái protocol mình sẽ đặt sẵn rồi. Nếu mình sẽ nó không phù hợp nó báo, nó lát liền cái cảnh báo mình. Cái máy mình mà muốn chụp 3 giây cũng không được. Máy mình quá nhanh nhưng mà thực chất mình không. Tối ra 1 giây. Tối chợ 0,28 giây. Cái tối ra 1 giây á, chậm nhất á. Ở đây Thấy. This is axial, right? yes, Axial scan. visual scan. So one rotation, one gap. Yes. Okay, so if you use one rotation, one gap, this is 40 seconds, right? So you have 20 image. So when you click first, it's automatically in review setting. So we try to look for the artery and vein. So artery selected. You want to look where is it? It's show. So you choose here. This is the artery you choose. So you can actually see is it true or not. So you can see. So it's actually at the carotid artery. Okay. Let's say you don't like, you don't want, you think it is not correct. You can delete this. You can modify and delete. Just press delete. And then you choose yourself. Let's say I want anterior cerebral. Okay. Anterior cerebral is higher. Ngài đang nói là nếu mình muốn thay đổi cái I want this artery. thay đổi được cái tiếp cận modify. So I just go. I can put ROI. Put it here. Oh, sorry. Mình cái roi điểm không được. Thì mình đặt lại cái roi cái điểm động mạch khác. Ví dụ như cái động mạch kia anh không có thích, anh muốn đổi động mạch, mình sẽ Put here small. So and then I check. Okay. Alright. So I say I want this one. So I go to auto select. So we find this is the artery, my new artery. Okay. That's how you modify. Sometimes the computer will not get accurate. thì đôi khi nó tự động nó nhận diện không chính xác động mạch đó, cho mình muốn thay đổi đó, mình chọn cái động mạch khác. Right? Look at like this. It's not good, right? So I don't want this. I don't want this graph. So I can modify. I can actually adjust. Probably the location is not accurate. Another one. Oh, this one so big. I have to do a preset. I need to do. Okay, this one I like better. So I use this. Okay. So the vein you can show
and see. So this is sagittal sinus. And you check, and it looks alright, right? It's not touching the bone, so I think it's okay. So you have two graphs, artery and vein. Okay, don't look at the peak. Usually vein will become higher Hounsfield because it's very big volume vein. So the first one come out is the artery. First enhance is artery. Second enhance is vein. Okay, this is vein. This is artery. Okay. Then the last pre-enhancement image, usually the computer will also do auto 3. So the 3 is when the first image come out, the first image enhanced. So that is the number 3. So this is number 1, baseline. Number 2. So number 3 is start go up. This is where we start our last pre-enhancement image. Okay. This one. So this is the image. This one. You see, this is 1, 2, 3. Number 3. So just before it go up, where the blood arrive, the first one, the first image blood arrive. So you put here. You can, if you put 4, this one not accurate. You want the baseline here. Do you understand? Yes. Okay. Then compute. Nghĩa là mình sẽ đặt cái thời điểm mà mình lúc mà bắt đầu vào á, ở cái vị trí mà mình cần. Sau đó mình, nếu mình thay đổi á, mình thay đổi mà. Còn bình thường nếu mình tự động á, sẽ đặt vào vị trí là số 3 cho mình rồi. Yeah. Còn nếu mà mình thay đổi rồi mình sẽ đặt ngay phần vị trí nào, thường mình sẽ chọn ngay vị trí mà nó ngay bắt đầu kết thúc, nó sẽ lúc đầu đi vào là sẽ tăng cái tăng lên, rồi sau đó mình đánh confuse để nó tính toán lại. Then you go to the next step is set symmetry. Define the video and adjust. Only in axial. Don't do in coronal and sagittal. Only do in axial. Không làm bên hai nữa. Only do here. Làm cái sai này. No. Hay không làm bên không làm sai thay. And use review function map. Nó dài đúng không? So it's already do it for you, the map. So you have many maps, average, base, many maps. So for perfusion, only 3 or 4 maps important, which is the blood flow, blood volume, mean transit time, MTT. Tmax is time to pick. Some vendor, this is GE Tmax. If you use Toshiba segment, different. But MTT, blood flow and blood volume is the same, all vendor. Tmax is time to pick. Yeah, it's time maximum to pick. Yeah. Okay, and then the way you can see the color here, right? For blood flow, because you know the blood flow unit for normal tissue is blood flow is 100 milligram, right? Per 100 gram tissue per minute, right? Right? Yes. One milligram per milligram. What the 100 milligram Trên 100 gram. Trên 1 phút. Minute, right? But for blood volume is usually is 10. Gam hay milligram? Yeah. Milligram. Milligram. Milligram máu trên 100 gram não. Đúng rồi. Cái gì? Linh vị Của cái gì? Millilít. Millilít 100 gram nào? Trăm gram não. Trên 100 gram. Không lâu là trên cuộn nè. Trên phút nữa. Okay. There are many papers saying about the value. Some say if the color is less than, for blood flow, is less than 60%, for white matter, for gray matter, is considered infarct. So anything blue, green is infarct. Consider this is the absolute value, but we don't use absolute value. We compare side by side. Okay.
So let's say you want. Cái phần này thì nó là thì mình có rất là nhiều cái bài báo cáo thì nếu đối với thằng sử dụng CPS này thường thường nếu mà nó rơi khoảng tầm khoảng cỡ 50-60 đó thì nó bây giờ đó là cái phần là để hình nhồi máu thì nhưng mà mình sẽ không dùng với cái đó để mình đánh giá, mình phải so sánh hai bên đối xứng. Cái sạch hết rồi mà. Continue. Mình thường đánh giá những cái phần gọi là gray matter là chất xám ấy. Chắc xám. If you want to compare, you can do ROI. You can do one here. All this gray matter. You can do many. Don't worry. You can do. This case has a lesson in the syllabus. I just want to delete. So first thing, you usually if you have a look all first. Let's say if you found something abnormal. So you can compare this, or you can do a freehand ROI. So sometimes you always want, for example, all the white mixture, or you just can focus on this here, okay, and then you can compare and clone. Because you want all same, right? So all series. So you have all same. Then you want to look at the other side. So you can mirror, all visible. So all is comparing each other. Right? So ROI 4 and ROI mirror 5. So in blood flow, you can see the value is average, 40 and 48. In blood volume, 2 and 3. So this is the volume, so you can compare. So for me, not much different. Okay, about the same. Next, you can compare this anywhere if you want. You want to here, you can also mirror anywhere. But this is for you to look at. You can compare many ROI if you want. Some places they do the whole thing like this. They do the whole white matter, then they compare. So they compare the whole white matter sometimes. So it depends. But this map is basically for looking at qualitative, not quantitative. To look at the color. If there is a color different, like this, so that's the only thing. Đôi khi mình đánh giá cả toàn bộ để mình đánh giá sự thay đổi. Thì bản đồ này thì chắc là mình vừa để lượng và nhưng mà mục chính mình phải đánh giá dựa vào cái phần màu sắc này để mình sẽ biết sự thay đổi đó, để mình biết nhận định vùng tổn thương. That's one thing. Then after that, you want to look at tissue. We go to tissue classification. So you will get this new map. Blood flow, Tmax and blood flow. This is a new map. We call this as tissue classification average. So we say that this is the blood volume. Blood volume here. So blood volume is like in MR, DWI image for acute infarct. So if there is very low blood volume, is an infarct, core infarct. But Tmax and blood flow is like perfusion, or MRI like flare, or like perfusion MRI.
So the penumbra hiểu phần này nhé. Cái blood flow thì nó gần tương đồng với phần súng diffusion của mình. Thì thường thường ví dụ như phần equator nó sẽ có phần blood flow mình giảm, phần dừng. Còn với cái phần như là phần CBS với lại phần biết thì nó gần gần với cái phần bla của mình. Để đánh giá. So the penumbra or tissue at risk is the either Tmax or blood flow, any max with the time, which is mil per minute or per second, any max the time. Nếu là nhiều mát mình sẽ đo thời gian. Penumbra or tissue at risk or tissue can be saved is equivalent to either blood flow or Tmax or MTT minus volume. Okay, so this one I cannot see because it's not problem. Okay, for example, so you have blood volume and Tmax and go next. Right? You can use either one. You can use blood flow, nothing, right? But MTT. But for GE we use Tmax. Yeah. In other probably they use mean intensity time. So you can see there is a difference, right? Yes. So we use the default only. And this can be changed also. It depends on you. You have to look at it. Then go to next. Then when you have next, you want to calculate the volume of the map. And you can click here. Nothing, right? No. So this is nothing. This not that real. Làm gì mà được. Nhưng mà right But you have this area very low. This is what the computer detected as modified perfusion. So the modified perfusion is the penumbra. thì nó modify version để xác định là phần nhân tố nó sẽ được phần. Nhưng mà cái phần này nó nằm gần ở kia nên sky thì tắt đi luôn. Có tính được diện tích không á? Anh thử diện tích không? Tính được diện tích có bao nhiêu cm vuông không? Tính được hệ tích. Tại vì hôm qua thấy trên máy của bạn này có hiện cái cm khối ở bên đây, em thấy hiện Có. Cái này có chứ. And this volume, if you want to look at the value, you can go here 11 and 10. có bên So this is the area, centimeter. This is the area of core infarct. Okay. So the penumbra, this. cái nào nhỏ hơn. It's easy to see like this. Okay. The red one, number 10. Number 10 is core, 1.93. The blue is the penumbra, 513 cm. So, in other words, if you minus 5.16 is the penumbra, minus 1.93 is the core or low blood volume. So you will get how much? This is the area mismatch. Okay. If you want, because all the blue one, you know that the penumbra is bigger than the infarct. So many tissue can save if they do only. Nghĩa là mình đánh giá nếu một chấm tối sáng nó nhiều hơn hộp nhân á, thì nghĩa là những hộp như vậy nó phải cứu. Như trong trường hợp này là vùng nào mà sẽ là vùng nhân của nó cũng có. Hồn nhân ở đây hiện tại nó nằm rất là thấp, hình nó là giả. Về vì cái vùng hộp
6 này thì Dạ, mình hố 6 thì mình sẽ dây có hai của kỹ thuật. Cái ca bệnh qua trên máy của bạn đấy rõ lắm, to. Ca Ừ. qua Bạn có lần nào á vì ta leo bảo là từ hồ 6 nó dây hai á gọi là nó chỉ phát nhiều cho thành ra Ủa mà sao anh có bạn của em vậy? hả? em người trong một Dạ. So all this is the report. ban ảnh một cái đó hình tạo. You want to look at number 10, ROI number 10. This is ROI number 10. So the low blood volume, you look at the average because this is the average map. So you look at this, or you can also look at here is the same. So this is the more 22.81 is the number 10. Right? Thì có nòng là sẽ đi So you okay? sẽ đi Video không kết đó. Cái này giống như cái ra mà correct là mình bắn ngay tính là cái diện tích của mình phải. So 11 is the modified coefficient is 5.16. This, if you go to report, for example to Flimmer, you want the summary table and measurement, and if you press here, it gives you all the report. I'll make it bigger. Làm rồi là nó giải hình cái nó ra. So it will give you the report map with the ROI average. Ở ngoài giờ nó làm cả số tài Average, everything. in giấy tiết kiệm. Whatever you have done, okay, for compare. So, you okay? I'm not sure. Are they okay? Đi sâu vậy. làm sao mà in được trên in được trên phim phim chẳng đến nữa. Thì đấy em chỉ có in phim rồi đấy. À. In thôi. Cái này vừa nên kết hợp với in màu anh Ba đẹp hơn. Chỉ một từ Because- từ Because just send it to you. oh here, click here. Because you have to choose. Okay. Choose first. Send me thing or anything. And choose from database to the browser. And click it and click to Click here. drink after. Okay. You have to remember all the ROI that they make will be here. So let's say if they just want to look at penumbra, look at ROI number 11, 10 and 11, which is this one. Thì lưu ý là cái tất cả các cái roi mình sẽ được hiển thị mình phần This is for the penumbra. mình phải chọn cái xóa bớt là mình xóa trên đi hay xóa trên đi. Nếu mà muốn xóa bớt được cái roi thì mình xóa đi cái này, mình xóa đi cái này. thì mình kích vào đó mình chọn cái lấy kích vào bất cứ cái roi mình chọn đó. Rồi nó sẽ không được lên nữa. Thì khi mình đã xóa rồi thì nó sẽ Sound? Một nghìn cái bán đá mới phải kết vô được. Okay, let's see. table. Let's see. Okay, there are another thing that I have to tell. This is some of the guidelines. How to decide whether to go to cath lab or not. Okay. Thì First, có một vài cái you look. guideline những quy trình đó là khi nào mình sẽ đưa đẩy lên phòng cắt lắp. You look at the mismatch. Mismatch means how big is the core, how big is the penumbra. Thì mình sẽ dựa vào cái độ mismatch thì dịch tiếng Việt không biết For GE, Canh cỡ canh sẵn ha. Bitmap là lấy cái là Gọi là tính chênh vùng lệch sát đó. gọi Là lấy cái chênh phần lệch trên tối sáng. giả phức tán trừ cho vùng co ra vùng sát là cái phần sát sát là phần bitmap. Đúng rồi. Rồi vùng còn chú được. Còn chú được. Nghĩa là mình sẽ tính cái sự chênh lệch của cái phần trên tối ánh sáng và cái phần dòng máu, cái phần nhanh. Cái anh điền hướng đó ai thì mình xin thì sao mình Ui. Ui mồm. okay. For GE, we call core infarct is low blood volume. Yes. Or rate. And modified coefficient blue is penumbra, tissue array, salvageable tissue. Some call where tissue can be saved. Okay? So that is the blue. So if you want to look at
we call this as PRR. For in Siemens Segovia, they use this progressive recursion rate. Okay, they use this. This means the core Em đổ cái bút nữa. plus Cách cầm bút của anh không biết. plus penumbra Cầm trên the whole means the whole area, means the whole area, core plus penumbra. Okay, the whole area and percent divide penumbra. Okay, so like this, penumbra is Modify. okay, sorry, 5.16 divided by core is 1.93 plus 5.16. Okay, so calculate how much. Calculator. Okay, it's okay. about 17%. Penumbra. 5,61, This 5,6 penumbra. cộng thành nước. So you will get 1.93 plus 5.16, 7.09. 5.16 divided 7.09. So you get Bạn 200 là 72%. Okay, the cut-off point is if the penumbra more than 70%, you can go cathode. If less, no need. Giải thích lại mọi người nhé. Thì đối với gì này, mình sẽ có cái phần coin khác sẽ được biểu diễn nếu bạn cái phần low PV này khi mình chọn cái phần đây mình chọn cái option need to keep one thing này, mình sẽ phân biệt ra cái phần này. Thì khi nó sẽ chia ra phần low PV là cho phần core infraction này là một nhân ở nhồi máu. Thì cái bên umbra và cái tiết siêu mà có thể bảo tồn á thì được tính là modify precision, là cái phần mà mình đặt rồi là modify precision, nó hiển thị màu xanh ở đây, còn cái màu đỏ là cái màu nhân ở dòng máu trên. Thì có rất là nhiều cái quy trình để mình đưa ra để mình đặt ra là có cần đẩy bệnh nhân để làm can thiệp hay không, thì mình tính toán dựa vào công thức này. Thì công thức này được tính bằng cách lấy cái thể tích của phần penumbra này chia cho tổng thể tích của phần core và phần penumbra để tính từ cái phần trăm đó ra. Thì nếu mà thường mà cái tỷ lệ phần trăm cao thì mình sẽ có năng cứu được cao á, thì mà nhiều hơn á thì mình sẽ đẩy lên phần class để mình điều trị tiếp cho các bạn. Right? Understand? Yes. Yeah. Okay. This depends on your. Many hospitals do many. Some in Malaysia, in my side, most hospitals they just look at the map only. Or big, they go. Not big, they don't go. If you want, đối nhìn viện họ chỉ cần nhìn vào cái đó họ thấy lớn họ sẽ đặt. if you want like this, you can also use PRR, the one that I calculation. Potential recuperation rate, this one. If you use Siemens software, they use this. They calculate, right? Automatic calculation. This one, potential recuperation ratio. Cái này đối với hệ thống khác thì có thể tự động, còn đây là mình tính tay. Mình phải chắc đối với viện khác, viện lớn là mình đẩy lên nè. Ở đây thì chắc cái viện này như cái ca này nó có hình nhân nó. I show you another case, which is nicer case. Yeah, like The demo case. For example, like this one mismatch. Anh Hạ xin để nhờ anh hướng dẫn cái tí móc can you phổi do? á. Thì có một cái để móc phổi. Can you process Ultrasound phổi. this one? Just bring to the perfusion. Cái kia mấy người định chụp ra chụp position body. Nói tại sao vậy? Sao? Từ từ. Con đường đó à? Không đến bộ trị vô
Cuối tuần They say it's alright. Em biết là tại sao lại lưu. quang vội quá. Next. Cái ông cười nó có phim có gì không? Cười phim tại vì Bò cứu cấp cứu á. đó chụp ấy mấy cậu à mới hơn rồi. Một con rắn đi I think you touches the bone because your baseline very high. You think you touch the bone. So mình rồi nhằm vô cái xương thì sao? Đường băng phẳng. Đường phẳng. okay, now Tự nhiên là cái đông mắt mình rồi ở đâu cũng được rồi. Rồi ở cái đông mắt nào Miễn là động mạch. Miễn là tính mạch. Thì nói chung tất cả các bản đồ á, nó tính toán dựa vào cái đó là ai. let's use auto. We will find the maximum maximum horn speed. Okay. It's already there. Okay. So just change the drop scale. It's yellow. Then negative 1 1. Yes. The other. Scale. Yes. Okay. All right. Thank you. Nói ví dụ như ca này thì rõ ràng cái này. Thì nó tại vì còn cái này không tải qua mạng cái này. tại vì Cái ca này là demo đó. mới ca này mua 5 đĩa mà nó muốn Cái này kinh điển, ở điển hình đó. Như vậy thì vùng này là vùng con cái kia Trước cái này anh phải đo nè, nhớ không? CPP đó, CPP là nó So bây giờ this one you can see nhiều mà. the tissue average of penumbra is actually blood flow minus this one. This one minus this one. Như vậy là cái nhấn của nó nằm trong này ở vùng bao trong và là nhấn bèo á. Còn cái vùng tránh rồi chất sản khả năng nằm ngoài dựa vào cái bóng đầu màu đấy đấy. Đúng rồi. Thì đấy mình sẽ nhìn vào phân biệt gì vào màu sắc mình, sau đó mình đo đạc để mình củng cố thêm. If you want to compare relatively, okay, you can do a reference. Anything that below, for example, this is right, this is left. Okay? There are papers saying that if over here, this is normal, if this, for example, this cerebral volume, I already shared you the presentation yesterday, right? So let's say this is 20, this is 60, which is normal. So which means that this is the problem. If the right less than more than 50% less than the left, you consider abnormal or infarct. So let's say you want to look here compared to here, how many percent, right? So you can actually use this normal as reference, set as reference. So it gives you percent. So only 11% compared to this. So you know it's infarct. Cái percent là thì trên đây cái này không chia ra phải thì bốn dựa gì vậy gì giữa vùng bên này lấy vùng làm chuẩn, mình lấy chuẩn lắm đây cái từ mình làm chuẩn. cái vùng đổi về vùng coi như là một cái mô não, một cái normal tissue.
It depends on the research paper. Some say 60% less, some say 50, some say 40. So you have to read and you have to follow which one you want to use guideline. Nói chung là cái gì cũng rất là nhiều guideline, nhưng mà thường thường nó là khoảng 50-60%. Thì nếu nó sẽ chênh lệch về phần CVF. What we use for CBV or CVF? For CBB is the same. If CBB is infarct, this for CPF is for tissue at risk, for penumbra. T is CBV for infarct, right? Yeah. For CVF for penumbra. Penumbra and infarct. Thì thường mình sẽ so sánh thằng CV, cái hình ảnh cũng thấy rất là dễ phân biệt hơn, rất là điển hình. Vậy là thường đánh giá về nhân của dòng máu mình sẽ đánh giá những phần CBV, còn CVF mình sẽ đánh giá phần penumbra. It's the same. You can use CPF for stroke also. Nhưng mà khi mà anh đo về giá trị á, thì cả hai đều giảm. Okay. Okay. Sorry. Next. This one is you can choose which one you want to use, but I will suggest don't change. Use what GE. Nghĩa là mọi người có thể thay đổi thông số này để mình điều chỉnh T-max. cái thông số này, nhưng còn đây là cái reference của tham chiếu của G. Theo khuyến cáo là không nên đổi cả. Thì em cũng khuyến cáo mọi người không nên Why? đổi. Because if you look at T-max, it's easy to see the area, and you can minus, easy to see. This one minus this one, easy. If blood flow is bigger, the area. So I prefer T-max what GE say. Nghĩa là mình sẽ mình thấy rất là dễ dàng, người thấy cái phần này mình thấy trừ phần này em thấy tổn thương, nhưng đối với phần CVF thì thấy tổn thương nó lớn hơn. Yeah. Thì đối với reference mình sẽ dùng T-max để mà đánh giá. Còn nếu dùng CVV thì tổn thương nó sẽ rất là nhiều. Mình là thêm cả vùng So if you want to draw the ROI automatically, you click here so that all the noise gone. Right? Off nhau của noise. Nghe khi mọi người bật các chế độ kia thì tất cả những phần không liên quan á, phần noise nhiều á thì nó sẽ off đi. Okay. Then you draw Cho đó mình cái này để mình segmentation, phân biệt cái vùng. Modify. Modify đó là shift. Nhưng mà anh nhìn cái số á, nó sẽ roi là cái số 1. Yes, already. Already. Nó là từng giống tất nhiên. Yeah. Từng giống tất nhiên được. Là cái đó đấy. You can change color. Right click on the color coded. Where is it? Can't remember. Can you click it? Oh no. How to change color? Cannot. It's too many, so I confused already. Vì một cái tăng một cái giảm bình thường một tăng, còn sẽ tăng nhẹ. Số có tên là giảm.